Tin giải trí văn hóa xã hội xin kính chào quý vị và các bạn. Tin trong nước, 5 chiếc váy cưới đặc biệt của Hoa hậu Khánh Vân và chồng hơn 17 tuổi. Thiết kế, Lê Thanh Hòa đã dành hơn 4 tháng để thực hiện 5 chiếc váy cưới đặc biệt cho Hoa hậu Khánh Vân. Đây là những mẫu thiết kế kết hợp giữa chất liệu cao cấp và kỹ thuật thủ công tinh xảo, được đầu tư công phu để tạo nên sự độc đáo, đồng thời truyền tải câu chuyện tình yêu và cảm xúc trong ngày trọng đại của nàng hậu. Tiệc cưới của Hoa hậu Hoàn vũ Việt Nam 2019 và nhiếp ảnh gia Nguyễn Long sẽ diễn ra vào ngày 12 tháng 12 với sự góp mặt của đông đảo khách mời thuộc giới showbiz. Để chuẩn bị cho sự kiện đặc biệt này, Khánh Vân đã gửi thiệp mời đến nhiều bạn bè và đồng nghiệp thân thiết. Trước lễ cưới, cô và chồng đã thực hiện nhiều bộ ảnh lưu niệm ở cả trong nước và quốc tế. Tất cả các thiết kế váy cưới trong bộ ảnh đều được nhà thiết kế Lê Thanh Hòa đảm nhận, mang đến dấu ấn riêng biệt và tinh tế. Sáng tạo thiết kế phù hợp với cô dâu đặc biệt. Nhà thiết kế Lê Thanh Hòa tiết lộ rằng việc tạo ra những chiếc váy cưới dành cho một hoa hậu quen thuộc với các trang phục lộng lẫy trên sân khấu không phải là điều dễ dàng. Anh phải đảm bảo các thiết kế vừa đặc sắc, vừa thể hiện phong cách riêng biệt của Khánh Vân, đồng thời truyền tải thông điệp về tình yêu và sự gắn bó. Nhà thiết kế đã dành thời gian tìm hiểu sâu về sở thích cũng như mong muốn của Khánh Vân để có thể đưa vào từng thiết kế những yếu tố phù hợp nhất. Anh chia sẻ rằng từng bước trong quá trình sáng tạo, từ chọn chất liệu, định hình form dáng cho đến từng đường kim mũi chỉ, đều được cân nhắc kỹ lưỡng. Sự hợp tác chặt chẽ và niềm tin từ phía Khánh Vân đã giúp anh vượt qua những thử thách để hoàn thiện các mẫu váy cưới một cách trọn vẹn. Quá trình thực hiện công phu, quá trình sáng tạo kéo dài hơn 4 tháng và trải qua nhiều giai đoạn quan trọng. Nhà thiết kế và Khánh Vân thường xuyên trao đổi ý tưởng, từ những bản phác thảo ban đầu đến khi trau chuốt từng chi tiết nhỏ nhất. Mỗi chiếc váy là một tác phẩm được chăm chút tỉ mỉ, mang dấu ấn độc đáo riêng nhưng vẫn hài hòa với phong cách của cô dâu. Trong số 5 mẫu váy, mỗi thiết kế đều được đầu tư công phu từ khâu tạo dáng, lựa chọn chất liệu đến hoàn thiện các chi tiết thủ công. Lê Thanh Hòa sử dụng những chất liệu cao cấp như ren thêu tinh xảo, vải tau mềm mại, cùng đá pha lê Swarovski lấp lánh để tạo nên vẻ đẹp vừa sang trọng vừa quyến rũ. Sự gắn kết cảm xúc qua từng thiết kế. Một trong những điều khiến nhà thiết kế Lê Thanh Hòa cảm động nhất chính là cách Khánh Vân trân trọng và nâng niu từng chiếc váy cưới. Anh chia sẻ rằng sự nhiệt tình, chân thành và cởi mở của cô không chỉ giúp quá trình làm việc trở nên dễ dàng hơn mà còn để lại nhiều cảm xúc đẹp. Với mỗi thiết kế, Khánh Vân không chỉ xem đó là trang phục mà còn là kỷ niệm quý giá trong ngày trọng đại của mình. Sự gắn bó của Khánh Vân với từng chiếc váy cưới đã tạo nên một câu chuyện đầy ý nghĩa, minh chứng cho tình yêu và sự kỳ vọng của cô dành cho hôn lễ. Nhà thiết kế Lê Thanh Hòa chia sẻ rằng chính những cảm xúc chân thật ấy đã trở thành nguồn cảm hứng lớn lao để anh hoàn thành trọn vẹn bộ sưu tập váy cưới này. 5 chiếc váy cưới đặc biệt của Hoa hậu Khánh Vân không chỉ là những bộ trang phục lộng lẫy mà còn là những tác phẩm nghệ thuật, phản ánh sự kỳ công, sáng tạo của nhà thiết kế Lê Thanh Hòa. Đây là sự kết hợp hoàn hảo giữa vẻ đẹp của chất liệu cao cấp, kỹ thuật thủ công điêu luyện và cảm xúc chân thật của nàng hậu trong ngày trọng đại của mình. Đám cưới của Khánh Vân không chỉ là sự kiện đánh dấu bước ngoặt quan trọng trong cuộc đời cô mà còn là dịp để khẳng định gu thẩm mỹ tinh tế và đẳng cấp của một trong những hoa hậu hoàn vũ Việt Nam được yêu mến nhất.